Okay, so hello, welcome to another video by Johnny. In this video, I will correct the writing for my students, and this is class IELTS 40, and they have done the writing test 2 or test 4 Cambridge 14. So today is the time that I recheck their writing. Okay, Cam 14, test 4, writing test 2. Đây là bài viết các bạn lớp IELTS 40 mình sẽ sửa bài hôm nay. Okay, nowadays many people choose to be self-employed rather than to work for a company or organization. Ngày nay nhiều người chọn để được gọi là tự thuê mướn bản thân thay vì là làm việc cho một công ty hoặc tổ chức. Why might this be the case? Tại sao lại có một cái trường hợp như thế này? So they ask you why the society is being like that. Tại sao xã hội là như vậy? Why people think differently? Tại sao con người ta lại suy nghĩ khác như thế? They do not ask you to compare now, do they? They ask you why first. Why is the thing? Why is everything is going that way? Người ta hỏi là tại sao mọi thứ nó lại di chuyển cách như vậy? Tại sao xã hội lại thay đổi như vậy? Tại sao con người ta lại thay đổi như vậy? And then what could be the disadvantages of being self-employed? They do not ask you to compare working self-employed and for a company organization, okay? Họ không có yêu cầu các bạn là so sánh giữa chuyện self-employed với lại chuyện làm cho công ty hoặc là organization đâu nha. Ta hỏi cái gì? Ta hỏi là điểm yếu, điểm bất lợi của chuyện là tự thuê mướn bản thân là gì? They only ask for disadvantages. They don't even ask for advantages at all. Không thèm hỏi về điểm có lợi luôn á. Chỉ hỏi là điểm bất lợi của chuyện being self-employed thôi. Trên bài này bạn nào mà không làm kỹ đề, cứ em tưởng, em thử, em nghĩ vậy, em nghĩ người ta hỏi mình cái đó, rồi xong, không điểm. Không. This essay is very bad for people who don't read the essay title very well, okay? Very bad for them. Give them what they want, okay? Cho họ những cái họ muốn thôi. Alright, why might this be the case? Now, today, ngày hôm nay, which is employed, is that working for an organization or business? Okay, good. Thật sự cái câu mở bài cần một câu thì không được đó. Like an opening, you need only one sentence like that. It's fine, no problem. According to development, trend, technology. It's right. I learned many things from there. I understand of it. Nhiều thứ từ cái sự hiểu của nó. Nghe mơ hồ cái gì? Học được nhiều thứ từ cái sự hiểu của nó. Từ cái công nghệ này. Right. So understand of it here referred to technology. I see. Referring. Okay. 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 What is the way to have passive cash flow, manage financial finance, run a business, etc. Tiếng Anh của IELTS nó rất là kỹ cái chữ etc. luôn nha. Mình chỉ dùng cái chữ mà vân vân này, etc. này, etc. này khi mà mình không muốn nói thêm và người ta không muốn nói thêm ý, mình bí ý, hoặc không muốn nói thêm ý nên mới dùng vân vân. Nhưng mà trong IELTS bắt buộc là nó phải rất là rõ ràng nha, cho nên tuyệt đối tránh cái vụ vân vân này nha. Try to avoid etc, okay, because IELTS is very precise. It needs to be precise, not vague. Không được mơ hồ nha. You should not be vague, okay? Không được mơ hồ nha. How to be precise. So, or run a business. Cho nên là một cái câu hỏi, cho nên là phải đặt cái chấm hỏi. This is a question mark. Where's your question mark? Especially younger generation later. Tại sao chứ là dấu phẩy gì? Why need this comma? Cách ý thì em thấy nó nhiều dài. Đặc biệt là những thế hệ trẻ sau này, họ có cơ hội, nó thiếu cái chủ ngữ. There's no subject here. They have had the opportunity to, họ đã có cơ hội để practice. They have had the opportunity to practice, learn, be exposed
Be exposed to cái gì? Cái chữ be exposed không như thế này nó có thể có nghĩa là bị bóc phốt. Okay. Be exposed cái gì? Be exposed to cái gì? Tiếp xúc với cái gì? Be exposed to what? To Be careful because be exposed has a bad meaning, okay? Be exposed to what? Bị tiếp xúc với cái gì? em có nói tí sau, ý là kiểu như là họ tiếp xúc với những cái Okay, let's just say to be exposed to and collide with many fields. Không dùng là collide là va chạm, nhưng cái chữ va chạm là va chạm vật lý nha. Tức là hai cái xe đụng nhau đập cái răm, đó là dùng chữ va chạm này. Nhưng mà cái chữ va chạm em nói đến là một cái điều mà nghĩa bóng, mà không thể dùng collide được. Collide means physical collision, like two cars collide into each other. But in this case, you cannot use the word collide in this case. tại Không vì dùng cái chữ va chạm thì tiếng Việt nó ra vậy được đâu. You cannot translate from Vietnamese to English like this. Be exposed to. thì cho kiểu như là tiếp xúc với No, lại and nó cùng nghĩa với lại exposed to, right? It has the same meaning, to be exposed to many fields and be exposed to many fields since freshman year. Besides, besides, not only the young generation, but many people who also want to be self-employed. Cái chỗ này nó yếu quá về cái văn phong. This one, it doesn't sound good. They want to get rich. Văn nói, spoken language, and it also sounds very bad too. Vừa nghe kém, vừa văn nói. So với những cái phần khác em viết thì cái phần này kém hơn hẳn. make money. They desire, họ mong muốn, they desire, để trở nên tự chủ với tài chính đi. They desire to have to have a financial independence. Một sự tự chủ tài chính. They desire to have financial independence đi. Họ mong muốn sự tự chủ tài chính, tức là họ muốn giàu hơn. They desire to have a financial independence mean they do not have to worry about money, which mean they want to get rich. Đây thêm chút Cái chỗ này bỏ qua luôn. Because here you can use the word desire, you know. Thì cái chỗ này bỏ hết luôn đi. Tại vì cái chỗ này nó có một cái động từ chính là want. There's a main verb here, want. So want to be self-employed, want to have a financial independence, want to own a business. Ba ý nó đều có một cái động từ chính là want. This is the main verb for all these three ideas, okay? On their own hands. And dùng đây quá nhiều. You use personal pronouns a lot. nếu mà ví dụ trong trường hợp mà kiểu như là Chỉ dùng personal pronouns trong trường hợp mà ý nhắc của em có thể là họ thôi. họ làm được điều đó một cách dễ dàng. Only use personal pronouns in case you want to refer to something else, you know. Tự nhiên sao chấm một cái xong rồi không viết hoa, not a single disadvantage. What? Why here's a here? Why's a here is a dot and then what's this? Cái gì thế này? Cái ý của em nó lên là Dù kiểu có như qua năm 2023 hay nhìn không. vào được cái điểm bất lợi của nó là kiểu như là không có Dường như không có một sự bất lợi. There seems there doesn't seem to be there doesn't seem to be a single disadvantage. A single disadvantage. Dường như chẳng có một cái bất lợi nào cả. They believe they can do it easily. Biến đổi sao đây? Tin rằng họ có làm rất dễ dàng. đây
Nếu mà xóa cái đấy được, nhưng mà kiểu như là tình có về cái vế sau này thì kiểu như là họ You can có just eliminate làm this one. Có thể thêm một cái ý nữa là also many trust. Người ta tin, người ta thể làm có dễ dàng. Also many people and many trust in their ability to succeed in their own endeavors. Cũng là nhiều người cũng tin tưởng vào khả năng của họ để thành công trong những sự theo đuổi của họ. Tức là nó bằng với chuyện là họ tin rằng họ có thể dễ dàng thành công. Many trust in their ability to succeed in their own endeavors, you know. Nó nghe nó hơn hẳn không? This sounds way better. Yes, it does. Okay. Là cái lý do, this is, let's say there's a reason. Okay, but I have to be sure that your word count is 261, 261. Everything has its bad side. Cái nào có cái mặt xấu mà. Let's just say negative side, okay? Nghe nó ổn hơn. Em sợ cái mặt tiêu cực nó nặng quá nên mới dùng cái từ Mặt tiêu cực và mặt xấu, còn gì nó xấu với tiêu cực cái nào khác nhau? Well, it's the same thing. I think negative and bad is very similar, so let's put that like this. Mấy cái dấu hai chấm kiểu liệt kê giống như là không nên xài trong writing nha. This kind of colon, semicolon là dấu chấm phẩy, thì là colon là dấu hai chấm. You should not use colon in writing because this one's like you're declaring ideas like this. Cái kiểu gì thế này? What is this? Em ẩu à. Không chịu coi lại. Rồi còn mấy cái chỗ ba chấm đó nè. Quá ẩu luôn. Dù có 2022, 2023 thì cho vẫn khó như thường. còn nhiều ấy. Nhưng mà em sợ What year, lại quá nên I'm still a very strict teacher. Because why? Because a lot of my students are, they need me to be strict to them. Không strict làm sao để học trò giỏi. Có thể ngoài cái dụ hai chấm này, có thể có những cái bất lợi khi một người muốn sở hữu cái business của họ, nhưng mà trên đây em lại ghi là dường như chẳng có bất lợi nào. Nó vô lý không? Here you said there seems to be em đặt cái vấn đề đó này. And here you said there are possible disadvantages. Just this one alone, I can give you a big minus for CC score. Chỉ hai cái này thôi là tôi sẽ trừ điểm nặng luôn cái điểm mà CC, coherence and cohesion rồi. Cái logic nó chọi nhau chanh chát luôn á, nó đối nghịch nhau luôn á. So try to eliminate this one. 253, see. Cái gì cũng có cái bất lợi và có những and there are possible disadvantages. Bây giờ nối hai câu lại nhau đi. Just combine two sentences. Xong rồi chấm một cái. Điểm đầu tiên là just period and then the first thing is, phải coi lại xong làm lại mấy bài này nha mọi người. Trời ơi, chứ không mà các bạn sẽ không học được mấy đâu. Các bạn có phạm cùng một cái lỗi, dù các bạn có làm bao nhiêu bài đi nữa, mà các bạn không coi lại làm lại sẽ phạm phải cùng đúng cái lỗi đó luôn, và điểm các bạn không lên nổi đâu. Try to redo these exercises after every time, okay? So you can correct your mistakes. It doesn't matter how many exercises you do, if you still make the same mistake, you still make the same mistake. And your score still the same. Doesn't increase. Đó là chi phí đề mà thôi. Tại vì các bạn quan trọng là học được cái gì,
sửa được cái lỗi nào, chứ không phải là làm càng nhiều càng tốt đâu nha. The owner has to. Okay. Bây giờ em là dùng an individuals. Số ít. Now you use a singular an individual. Has to bear a certain amount. Amount of what? Cần phải chịu một cái lượng nhất định. Lượng gì? Nghe mơ hồ quá. What kind of certain amount of what? Sounds vague Cái again. risk, nếu mà em nghĩ chắc là risk. Ok, risk nó phải rõ ràng nó là lượng gì? Lượng nguy cơ. Ok. Certain amount of risk. Mà thường là have to bear a certain amount of risk. Yeah, risk. Cái chữ này risk là có coi như không đếm được đi. Nguy cơ nói chung đi. Just let's say this is a risk in general. Or starts up. Competing with established business and organization is a big challenge. Cái đối thủ cạnh tranh ấy. Ý là cuối cùng một cái người mà self-employed sẽ gặp khó khăn trong chuyện vận hành doanh nghiệp do thiếu kiến thức về những cái mảng này, right? You mean self-employed person will have difficulty in running the businesses, the businesses from running and running the business due to do vấn đề gì? Due to the lack of knowledge. Do vấn đề thiếu kiến thức, nó phải nói rõ ràng như vậy. You need to be clear, you know. You need to be clear. You need to be clear. You need to be clear. And you need to be clear. And you need to be clear. Phải nhắc lại. Em bị cái vấn đề là nó không rõ ràng. And you need to be clear. So you really need to be clear. Due to the lack of knowledge of thiếu kiến thức gì? Kiến thức gì? What kind of knowledge? Knowledge of human resources, strategy, finance, products, legal, operation, and business development. Cho nên nó kết thúc ở đây không có 3 chấm nha, không có 3 chấm, không có vân vân nha. Trong IELTS nha. Em thấy có nhiều vấn đề lắm. If there are so many of them, you just need to write them out, all of them, okay? Do not write etc. Do not write the three dots like that, okay? In IELTS. Tuyệt đối không có dùng vân vân nha. Trong IELTS rất là trọng cái vụ mà rõ ràng. Cho nên phải nói ra hết. You need to write everything out because in IELTS, clarity, which is clarity or clear. Clarity is very important in IELTS. Độ rõ ràng. Tính từ nó chữ clear thì danh từ là clarity. Clarity. Okay. Thì nó hỏi disadvantage mà, disadvantages cho mà. Thầy nghĩ vẫn cảm thấy như là bây giờ, ok em nêu ra bây giờ tổng cộng là 4 cái disadvantages, ok, you mentioned 4 of them. Nhưng mà cảm thấy như là mình nên khai triển thêm vào. Bây giờ em có 3 cái disadvantages hoặc là 2 cái thôi. Nhưng mà em khai triển ra thêm những ý đó tốt hơn thì nó ổn hơn là em nêu cho nhiều nhưng cuối cùng không khai triển. It's better if you have only 2 or 3 disadvantages and then you try to expand it, okay? Rather than having like 4 or 5 disadvantages and then you do not expand at all. Why? Tại sao là như vậy? Because if you mention so many disadvantages without even going deep into details, that is not convincing enough for the people when they read it. And that's lead to a lower CC score. Khi em viết ra cho nhiều ý nhưng mà em không khai triển nó để thuyết phục người đọc hơn, người đọc sẽ không bị thuyết phục. Cái độ thuyết phục nó giảm xuống, điểm cohesion giảm xuống. Đó. Cái bài đọc nó nghe phải thuyết phục bằng cách mà em khai triển ra cho nó đúng. Ít ý thôi nhưng mà phải khai triển ra. Try to have less ideas, but you need to expand them in the right way, okay?
In conclusion. Còn lại cái là everyone gonna get rich này. Mọi người đều muốn giàu có thì bây giờ thay làm sao? Có thể thay là sự giàu có luôn là điểm nhắm tới của nhiều người. Em viết cái từ đó làm sao? Viết thay đổi sao? Sự giàu có luôn là điểm nhắm tới của nhiều người. How do you write that? Always Sự giàu có luôn là has always been, đã luôn là, trước đến giờ đã luôn là, has always been, sự nhắm tới, the focus của nhiều người, or many people, not many. Wealth has always been the focus of many, but no one looks at the outside. That's all. Xong rồi cái câu cuối là so prepare carefully, including skill. Ai nên prepare carefully? Who should prepare carefully? There's no subject here. Em bị thiếu chủ ngữ. No subject here. Thế thì thêm vào những người làm chủ này thì kiểu so to be a self-employed. So là văn nói. So it's spoken language. Therefore, vì lẽ đó. Vì lẽ đó sao? Self-employed. Prepare for carefully improving skills. Let's just say, therefore people should prepare carefully. Prepare cái gì? Prepare what? Prepare carefully the skills. Sorry, adverb before verb, okay? Cạn từ đứng trước động từ. Should carefully prepare the skills and the knowledge và cái kiến thức, and learn from the simplest thing from business organization to be self-employed. Và học từ những thứ nhỏ nhặt nhất từ một doanh nghiệp hoặc là một cái tổ chức để được hơi muốn bản thân nghe nó vô lý, để được thành công, đúng? Học những thứ nhỏ nhất từ doanh nghiệp hoặc là một tổ chức để được thành công. Đó, cái logic của em có vấn đề, you see, there's a problem with your logic. To be successful. Đã học xong này tự nhiên ai nào cũng bự ra, tại vì rèn logic dữ quá. After this one, everyone brain will be like bigger. Ngày xưa văn các bạn không bao giờ được dạy kiểu này đâu. Tại vì kiểu văn Việt Nam nó khác lắm. Nó bác học với lại nó kỳ lạ lắm. Nó không khuyến khích con người ta suy nghĩ logic, mà nó cứ khuyến khích con người ta gọi là cứ dài dai dở, dài lê thê, và nó không tạo ra những con người suy nghĩ logic. Còn người vẽ ra. Vẽ cho nhiều ra, cứ nghĩ vẽ cho nhiều là được. The Vietnamese literature actually encourage people to write as long as they want and to create many things that doesn't sound logical at all. Nhiều cái đọc nghe vớ vẩn lắm luôn á. But now you are learning in a different way. Because of that, it's harder for you. Yeah. Bởi vì cái kiểu văn học Việt Nam vậy là dẫn đến chuyện là con người ta gặp rất nhiều khó khăn trong việc học writing, đặc biệt người Việt. But anyway, slowly you get used to it. Từ từ các bạn sẽ làm quen được với nó thôi. Okay, now this. Wait, ta hỏi disadvantages mà. They asked for disadvantages. They did not ask for advantages. Miss Ngọc. Wait, where's Ngọc? She's not here, right? Dạ. Ngọc Thuận, right? Dạ đúng rồi. Trời ơi, sao ghi Ngọc Thuận? Thôi ghi Ngọc ở lại. Như vậy sao thầy biết được là ai? If you write Yeah. like I know, okay. Okay. But they asked for disadvantages.
Riêng này là thấy bắt đầu thấy lạc đề rồi nha. Just this one, I see, I smell. Tôi thể cảm thấy được sự lạc đề. Tôi thể cảm thấy sự lạc đề. Từ cách Không đó mười có mấy mét. đâu. What? Dạ chắc là không. I can smell that. I can smell that my student go out of topic from 50 meters away, từ 50 mét. Tôi đã thể ngửi thấy được mùi lạc đề. I'm just joking, okay? First of all, it is clear that who opt for self-employment certainly have their own desire in terms of time. Có thể rõ ràng rằng một lượng lớn người mà lựa chọn sự tự thân của bản thân chắc chắn đã có những cái mong mỏi, những cái đòi hỏi của riêng họ khi nói về thời gian. Be specific. Nói cụ thể là gì? When working at a company where those people are being wait, they themselves cope with. Nó phải chủ động như it has to be an active, right? They themselves cope with something. Tại sao em dùng bị động đây? Why do you need to use this one? Have to cope with it. Phải đương đầu với. Thì chính họ làm nhiệm vụ, họ đương đầu với. Họ là chủ động. I think you need to say they cope with. So active form, okay, not passive. Phải dùng dạng chủ động, không phải bị động. Rigid discipline, với kỷ luật mà cứng nhắc. Ví dụ như đi đến làm việc đúng giờ, on time. Cái câu này á, nó không phải thành câu nha. This is not a sentence. Nếu mà do cái chữ where này nè, cho nên nó cái khúc này á, cái khúc này nó không có một chủ ngữ đàng hoàng. It's not a sentence. Vì em bỏ chữ where đi em sẽ thấy có vấn đề ngay, nó sẽ đổi khác ngay. Thì cái those people này nó thành chủ ngữ nè. Thì cái have to gì đó là động từ nè, và cái đằng sau đó là subject, object chứ. Nên thành câu được đàng hoàng, có đủ thành phần. Nhưng mà bây giờ thầy bỏ lại như cũ đi. Nếu mà em muốn cái này thì cái này nó giống như một phần mà đại quan hệ đó. This is the part of the relative clause. But then this is another thing that doesn't form a sentence. Cái khúc này nó không thành câu được. So I think you should just put a comma here. Phải đây thôi. Cụ thể là khi làm việc ở một công ty, những người đó phải đương đầu với kỷ luật nghiêm khắc, kỷ luật mà cứng nhắc, ví dụ như là đi đến nơi làm việc đúng giờ. So be careful with grammar sometimes, okay? Duration of work is limited to once. Sự tạo thành công việc được giới hạn với những người mà đã được trả tiền một cái lượng mức độ lương nhất định. What do you mean? Rồi, ý là sự sáng tạo này bị giới hạn trong công việc. Sự sáng tạo trong công việc. Sự sáng tạo là creativity nha. You're talking about creativity. Creativity. Wait. The creativity of work it's limited to once. Thường thôi chứ đâu phải lúc nào cũng vậy. It's usually, so I think it's usually limited. Với những cái áp lực đó vì thế điều đó dẫn đến freelancing. So that leads to freelancing. Như hệ quả những người làm việc ở một công ty một thời gian lâu dài thường cảm thấy, đâu phải ai cũng cảm thấy vậy đâu. Not everyone feel the same. So try to put more modal verbs, okay? Cho anh thêm một chút xíu những cái động từ khiếm khuyết can, could, may, might, should. To do what? To make the message sound more objective, because there are possibilities for other things. Not everyone is the same, you know.
dùng những động từ khiếm khuyết đó để làm gì? Để làm tăng cái độ khách quan của câu nói lên. Tại vì đâu phải ai cũng cảm thấy vậy đâu. Có những người thế này, có những thế kia. Thì em viết mà dùng mấy modal verb đó nó nghe khách quan hơn hẳn. Often feel completely drained with these pressures. Pressure là mình nên nói là khái niệm nói chung đi. Let's just say pressure in general, okay? With the pressure, I think. Với cái áp lực đó. So that leads to freelancing. Cảm thấy như là những cái lý do này nó không có đủ thuyết phục. I still feel like these things, you only talk about time only, right? And it doesn't sound convincing enough because you only talk about time. There should be more reason why people opt for freelancing or working for themselves, or self-employed, being self-employed. Because there are more reasons. You only mention about time, Miss Ngọc. Em chỉ mới nói về thời gian thôi, nhưng mà nó không đủ độ thuyết phục để mà tại sao con người ta lại chuyển qua cái kiểu lao động như vậy. Cho nên cái khúc này nó vẫn bị về cái vụ mà coherence, cohesion nó không có đủ thuyết phục, it's not convincing enough still. Tại em tưởng hai ý là giống như cái về thời gian với cái về cái trí óc sáng tạo bị hạn chế. Okay. Là hai cái. So you should say internal time and what? Dạ giống như cái sự sáng tạo. And creativity. Đó, phải hai ý như vậy đi. Just these two. Okay? Yeah. Okay, so then it sounds a bit more convincing now. Nó nghe có vẻ convincing chút xíu. Okay. Pros and cons. I don't think you should use that one in writing, okay? Em không nghĩ là pros and cons nên dùng cho writing lắm. Nó hơi bị kém trịnh trọng. So I think there are numerous drawbacks or disadvantages. In work. Nếu bây giờ em nêu ra nhiều cái bất lợi mà em chỉ kêu một cái subject là vô lý. You mentioned there are numerous drawbacks and you only mentioned one example. It doesn't make sense. Like purchasing this stuff. What do you mean? Với những người mà đã và đang mua cái loại phong cách làm việc này. Theo đuổi chứ. Theo đuổi. Em ghi bà suit mà em ghi cái kia. Thấy chưa? Đây là một cái ví dụ của cái chuyện mà typo mistakes, lỗi sai chính tả. But it causes confusion and people do not understand you. That leads to even worse CC score. Nó ảnh hưởng điểm CC nữa ngoài cái vụ mà tự vận không nha. Tại vì nó gây ra sự hiểu lầm. Hoặc là không hiểu. Cho nên có lúc mà em sai chính tả nhưng người ta vẫn hiểu thì nó khác với lại sai chính tả nhưng người ta không hiểu và bị trừ điểm. Hay không? There's a difference between making typo mistakes and people still understand you somehow, and making typo mistakes, but people misunderstand you. That is worse. Thấy kiểu học dẻo mà nhiều nơi á, họ chấm là bắt thầy cô giáo phải về nhà chờ cặm cụi chữa sửa bài xong rồi đưa lại mấy bạn. Thì thầy không có ưa cái kiểu đó. Tại vì làm cái kiểu đó nó sẽ không có trực tiếp, mình không có hỏi đúng chính chủ muốn nói gì và các bạn sẽ không có học trực tiếp được, và các bạn khác thì lại có thể học được thêm, không học được thêm nhiều thứ từ những bạn khác, tại vì đâu có coi được bài của nhau đâu.
Cho nên kiểu này thì thấy là hợp lý nhất luôn á. I Yes. feel like this mode of studying is the most effective. Bây giờ anh nói numerous drawbacks đi, mà em chỉ kêu ra một cái ví dụ đi, thì bây giờ có thể là một trong chúng là cái gì đó. Yeah, you said numerous drawbacks, right? You can just mention one of them. You should say one of them is. Một trong chúng là rằng. Tại vì sau này đằng sau cái that là cái này mới là cái chủ ngữ mới nè. This is a new subject after that, and this is to be verb, you know. Đằng sau động từ chính, đằng sau cái chữ that đó có thể có một cái chủ ngữ mới và động từ mới được. One of them is that the efficiency of work is not assured. Một trong chúng là rằng cái hiệu quả công việc nó không được đảm bảo. To exemplify some stuff work are likely to emulate a discipline in work. Những người đã theo đuổi cái loại hình làm việc này có tiềm năng là loại bỏ những cái kỷ luật trong công việc này. Are likely to, không chỉ loại bỏ mà bỏ qua, đúng không? I think the right word is ignore. I think the right word is ignore. Bỏ qua, chứ phải loại bỏ thì eliminate nha, tiêu diệt. Are likely to ignore the discipline and work. Kỷ luật nói chung thôi, just discipline in general. Ignore the discipline and work, which are regarded as a vital factor. Mà cái này được coi như là nhân tố quan trọng nhất. Thì cái dụ discipline and work mình không nên có dấu phẩy này nha, tại vì mình nên dùng mệnh đề quan hệ xác định đằng trước đó, để tại vì nó bộ nghĩa ngay cho chữ discipline work luôn mà, ngay trước đó luôn, chứ đâu phải bộ nghĩa trong nguyên cả một cái vấn đề đằng trước đó đâu, you know. You should not put a comma here because you should use defining relative clause, you know, to give information about discipline and work, which come right before that. As a vital factor that helps increase productivity, which is regarded by organizations. Xong rồi cái chỗ này nên cho thành câu để đừng có chấm phẩy, tại cái này nó dài quá rồi. It's already very long, so try to make a new sentence, okay? Tạo một câu mới đi. As a result, như một hệ quả, những người đó, dùng chữ they thì ổn hơn. They are becoming more spontaneous. Họ có thể trở nên đi. I think it's better to say they can become more spontaneous and lazy, because not everyone become more spontaneous and lazy, you know. Đâu phải ai làm freelance cũng trở nên spontaneous và lazy đâu. I am the one who work freelance, yeah. I am not spontaneous and I'm not lazy. Okay. Nói về tội nghiệp tôi lắm. You know, it's like I'm reading about myself, you know. Nói về cái tội nghiệp tôi lắm. Tôi làm freelance. Họ cái thể trở nên rất là lúc này lúc nọ và lười biếng. Sounds like I feel hurt, you know. Tôi cảm thấy bị tổn thương. Có thể thôi. Only can. Okay, not everyone is like that, you know. The goal that mình không nên dùng cái thì hiện tại tiếp diễn nhiều quá, trừ trường hợp mình nói một cái xu hướng thôi. Tại vì hiện tại tiếp diễn nó làm cho cái bài nó kém trịnh trọng đi.
The present continuous tense should only be used in writing in case you want to talk about a trend or an ongoing thing that is changing in the society. Otherwise, present continuous should not be used because generally they make the essay sounds less formal, không chỉnh trọng. The goal that they aim to achieve might be impossible. Thêm vào đó là gì nè? The safer job would be a safe way to survive and xong rồi and là which is a thing, and which is a thing, what, and which is a thing. Em phải thì nó không có em Một thấy công nó không việc có được lắm. sẽ là một cách an toàn để sống còn, mà là thứ nó không hiện hữu trong việc làm việc freelance. Cái này là một cái ý phụ thêm đi. This one should be like an extra information about this one. So maybe just comment, okay? Cái phải đi cho thành phần đại quan hệ không xác định để cho ý phụ thêm. Which is something mà là một cái thứ gì đó không hiện hữu trong việc làm việc freelance. Are you sure? I've been freelancing for like how many years? I've been freelancing since 2016, you know? No, 2015. So until now, it's 7 years, and I'm still surviving. I have 2 houses. I have 2 apartments. I have 3 cats. I have 2 pianos. I'm still surviving, and I'm teaching you right now. Chắc không? Một công việc ổn định sẽ là một cách an toàn để mà tồn tại. Chắc không? Mà một cái gì đó không hiện hữu ở chuyện làm việc freelance. Chắc không? Giờ tôi có 2 căn hộ, tôi có 3 con mèo mập béo dễ thương, 2 cái piano, và tôi vẫn đang ở đây dạy IELTS các bạn. Chắc không là cái gì đó không hiện hữu Vậy là freelance không? giờ em muốn ghi giống như là nó có giống như nó cứ nửa nó cũng có thể đó. Có thể Em thôi, đâu phải ai cũng dạ đúng vậy. rồi, là cái main note đúng rồi. Use more modal verbs, dùng nhiều động từ khiếm khuyết hơn. Dạ. Em gán dùng lắm rồi, không biết người ta có hiểu không nữa. Em ráng dùng lắm rồi. R ráng dùng lắm rồi. Ráng giọng miền Tây nó bị gì vậy? I know, but in English, if you do that, it's bad for your English, you know. Nhưng mà And reading thì em đọc được. What? Reading á thì chữ R em đọc được chứ em không có đọc reading. Ghi điện là chết rồi. Ghi điện là em đọc chết. reading không à. The safe way to survive, which is something that might not exist in working freelance. Cái chỗ này thầy nghĩ nên tắt thành câu đi. I think you should split into another sentence. Therefore, freelancers are easily burdened with debts. Cái này đúng thiệt là một cái fact đó. This is like a fact. Freelancers are easily to be burdened with. Dùng burden như tính từ gì không? I don't think you should use it as an adjective. I don't think so. Thầy không nghĩ em nên dùng từ burden như tính từ đâu nha. So maybe freelancer can easily, có thể dễ dàng, can easily have a burden. Dùng như danh từ bình thường thôi. Just use it as a noun, you know. Can easily have a burden with debts. Có thể có một cái gánh nặng với nợ nần. Can easily have a burden with debts because of their lack of financial stability, vì sự thiếu hụt của cái sự ổn định về tài chính của họ. Well, just don't borrow money. Miễn sao đừng có mượn tiền là được. In addition,
Okay, so this one, it's one drawback. Okay, this is one drawback. Đây là một cái drawback này. The another drawback you talk about like financial stability. Một cái drawback mà em nói là cái vụ mà hiệu quả công việc. Cái drawback thứ hai em nói là chính là sự ổn định tài chính. Okay, two drawbacks. Chuyện là người anh wait, being employed. Wait, being self-employed mới đúng nha. Yeah. Careful. Being self-employed might be an optimal option for some. Chuyện tự thuê mướn bản thân có thể là một cái tùy chọn tối ưu đối với một số người. Đây không phải là một ý tưởng phù hợp cho một số người. Ideal hay idea? Ideal or idea? Chắc là lý tưởng, idea đi. Ideal là lý tưởng. Idea. Yeah. Ideal là lý tưởng. Idea is just an idea. Ý tưởng. Ý kiến. Idea is an opinion, you know. Yeah. This is not a suitable idea for others, okay? Just the consciousness of risk. Sự ý thức về những nguy cơ. Okay, consciousness and awareness mean the same thing, but beware. Sometimes you cannot use awareness. Sometimes you cannot use consciousness. Mặc dù cái chữ ý thức đó, nó đều là consciousness và awareness, nhưng mà nét nghĩa của nó khác. Đôi khi em không dùng được một cái, nhưng mà phải dùng cái kia. So I think here is the awareness of risk, sự ý thức về nguy cơ. The word consciousness also mean bất tỉnh, hoặc là tỉnh táo hoặc bất tỉnh. But the word awareness has only one meaning. You know what I mean? Yeah. Mình nên dùng cái nghĩa nào đó nó rõ ràng. You need to use a meaning that is clear. So I think here the awareness of risk, sự ý thức về nguy cơ. Cái từ này có một nghĩa nhất thôi, người ta sẽ không bị hiểu lầm, hoặc là nó không có ít có nguy cơ gây ra sự hiểu lầm hơn. Because awareness has only one meaning that people know of. So it's the chance to have confusion would be much less. Nếu mà em dùng chữ consciousness lỡ ta hiểu là sự tỉnh táo của nguy cơ, nó nghe nó ổn không ổn. If people understand the consciousness mean you are awake of risk, which doesn't make any sense, you know. Yes. Cho nên là ráng dùng cái từ nào nó nghe nó rõ ràng về nghĩa. Try to use words that sound the meaning is clear. The awareness of risk should be comprehended, nên được hiểu sâu nè. Comprehend means to understand very deeply. Hiểu sâu, chứ không phải hiểu nông cạn. To deeply understand. All right, good. But there are so many things you need to improve, okay? Có nhiều cái anh cần phải improve lắm luôn á. Coi kỹ lại. Okay, Dương, are you there today? Of course, Dương is today. Of course, my little nephew. Of course, you is my nephew and I'm old. Time, it's cruel. Thời gian thật là tàn nhẫn. Nowadays. Tránh dùng nowadays nha, nó dùng quá nhiều rồi, ta dùng muốn nhắn mặt luôn rồi. Try to avoid nowadays because people are using it a lot. Let's just say, Okay. let's just say that in this current era, trong thời đại hiện nay đi. Ủa, nó là corporation là gì nữa? Corporation of what?
organization or company. Tổ chức và công ty nè. I think you need this one as well. Many people choose. It doesn't mean that people choose, you know. Nhiều người chọn không có nghĩa là con người ta chọn. Nếu mà con người ta chọn thì biết như này, tức là ai cũng chọn. If you said people choose, it means 100% of people choose. But in the essay title, they say many people. Đó, các bạn thấy không? Từng cái câu chữ nhỏ nhặt, những cái ý logic như vậy các bạn phải để ý. Every little things like that, you have to be careful. Well, essay writing là một cái nỗi thống khổ của những bạn nào mà không chịu kỹ từ kỹ lưỡng á. You see? Moment. Someone's calling me. Cái máy lọc không khí mà mấy bạn sửa chữa chợ lại tốn 870. Bữa trước vệ sinh sao thì để nước lỡ văng vô trúng cái mặt và bo mặt của cái máy lọc không khí. Bìa. Đúng là chị Thủy nghịch hành luôn á. Same as Mercury retrograde again. Anyway. Okay. Start their own business means, is it mean the same as being self-employed? Tự làm doanh nghiệp riêng có bằng với lại tự thuê một bản thân không? Nếu mà em mở doanh nghiệp tức là sao? Em đăng ký với chính quyền và em mở một cái cửa hàng, em mở một cái công ty này nọ, nó khác với chuyện self-employed nha. Ví dụ thầy John này, I'm self-employed but I do not open any business. Tôi tự thuê với bản thân, tôi tự làm tự do nhưng tôi không có mở một doanh nghiệp gì hết. So being self-employed is different from running a business, opening a business, you know, because look at me. I work at home, I work from home. I do not open any business. And I'm still unemployed. I'm still self-employed. So this one is not the same. This is a bad paraphrasing. Vũ quá. Bad paraphrasing. Em paraphrase là thất bại rồi. Quá. So careless. Many people choose to employ themselves. Tự thuê bản thân, to employ themselves. There are many reasons behind this change of preference. Có nhiều lý do đằng sau cái sự thay đổi về ưa thích này. Chọn ưa thích này. However, such a career choice doesn't always mean success and glory. Tuy nhiên, một cái sự lựa chọn công việc này không phải luôn luôn gặp được thành công và vinh quang. Not always. In the last few decades, what rags to riches? Từ nhiều cái câu chuyện từ dẻ rách lên với giàu có. Từ dẻ rách lên giàu có. Interesting. Can I still use it? I'm not so sure because it can be considered as a sense of style. But does it sound a bit too informal? Một số người thì có thể nói là nó có không trịnh trọng lắm không? Một số người thì ok đồng ý đây là một cái phong cách viết. I'm not so sure, okay? Have inspired many humble beings. Đã gây cảm hứng cho nhiều cá thể, nhiều người khiêm tốn để bắt đầu cái ventures, những cái chuyện theo đuổi của họ. Ventures. Dương hay có cái chuyện mà hay dùng những từ cao siêu lắm nè. You often use a lot. You often have a habit of using like very high level words that you don't know about. So I have to check all the time. Sự theo đuổi rủi ro, không chắc chắn. Okay, venture I think is a good word. While a few succeeded. Nên dùng cái thì ta hoàn thành đi. Tại vì từ trước tới giờ luôn mà. You should use present perfect because from the past few decades until now, you know, use present perfect.
Many were lost in a race. Cái lost mà em dùng những tính từ như thế này chứng tỏ nó là nghĩa là đi lạc. Còn cái lost mà em dùng như động từ á, nó có nghĩa là gì? Thua cuộc. Lost verbs form and adjective form means different, you know. If some people are lost in a forest, for example, that is adjective form. Verb form is that you fail to win. Thất bại trong chuyện chiến thắng tức là thua. So here, many lost the race. Lost không có kèm cái từ đằng sau. There's no preposition after lost, okay? Many lost the race. Nếu mà em dùng hiện tại hoàn thành trước thì trong này hiện tại hoàn thành luôn đi. If you use a present perfect, use it here as well. Nevertheless, for the daring. Cho những người dám cả gan làm. For the daring. This risk has not eroded the interest in starting business. Em là hiểu sai cái vụ này rồi. You misunderstood this one. That's why you are writing it in this way. Cái nguy cơ này đối với nhiều người, tuy nhiên đối với nhiều người mà dám làm, cái nguy cơ này nó không có làm bào mòn cái hứng thú để trở thành một người làm tự do. Firstly, đầu tiên cái khía cạnh của chuyện trở nên độc lập về tài chính. It's like a magnet. Rồi, Văn nói nè, spoken language, you see. Okay. Thấy chưa? Em làm bao nhiêu bài trong 3 năm nay thì em học thầy, em làm bao nhiêu bài để em vấn phạm mấy cái lỗi này. See, after 3 years learning with me, you still make this mistake. Like. Some people they learn slowly. Một số người mà học hoài nhưng mà họ cách chậm. Họ có thể cả đời cũng chẳng học được. Some people they do not learn their lesson. Sometimes after the whole life they can learn. Similar to. It's similar to a magnet pulling iron filament. Cũng giống như là cái khía cạnh của chuyện được độc lập tài chính thì nó giống như là một cái nam châm hút những cái miếng sắt. Pulling là kéo. Mà chắc là trong trường hợp này không nên dùng chữ kéo như thế này. I don't think you should use the word pull in this case. Similar to a magnet attracting iron filling or okay, pull is fine. Tôi cho đậu, tôi cho qua đó. Especially for the downtrodden. Check this word. Downtrodden, treated badly and unfairly. Những người downtrodden là những người bị đối xử tệ và không công bằng. Downtrodden. And the economically backward. Wow, những cái nhóm người này, ví dụ the rich, the poor, người giàu, người nghèo. The downtrodden, những người bị đối xử tệ. And the economically backward, những người mà đi lùi về mặt tài chính nè. Nghe em viết được như vậy lúc mà đi thi á, có thể 7 chấm thôi. Tại vì nó nghe hay, có phong cách. You can write like this in exam, you can get more than even band 7, 7.5, because it sounds good. It sounds very good. Okay.
The appearing of brand is a dream come true. Nhưng mà em lại rất tiếc, em là hiểu sai đề. Oh, I Em hiểu know. sai cái vụ building a business á. You misunderstand what does it mean being self-employed. Did you watch my video? Yeah, but I'm How many still did you scared watch? about wrong. You see? How many video did you watch? 2. And did you watch carefully? Yeah, but I'm still scared, so I'm doing it wrong. You see? My videos are meant to help you, but of course, it cannot prevent all the mistakes. Đương nhiên là video để giúp thôi, nhưng mà nó không thể nào tránh được tất cả mọi lỗi cả. Yeah. It's fine. People make mistakes, it's fine. As long as now you make mistake, not in the exam you make mistakes, huh? Ít ra bây giờ em phạm lỗi, nhưng mà ít ra trong phòng thi có phạm lỗi chẳng hạn. Are you Come sure? true. Bỏ này đi. This idea is a dream come true. Secondly, okay, this is the second idea. The second reason, sorry, lý do thứ hai. Entrepreneur is a person who start a business. Cái người bắt đầu chủ doanh nghiệp. I can change this. A successful freelancer is rightfully loaded by his friend and family. Một cái người làm tự do thành công thì được tân bốc một cách đúng đắn. Thì họ xứng đáng mà, bởi bạn bè và gia đình. Đến lúc nào có vấn đề tài chính đi bị đem ra chửi cho coi. If you're successful as a freelancer, everyone will be like, oh my god, they are so successful. And then when you get into trouble, they'll be like, see, you didn't listen to me. People's always like that. Life. Đời mà. This sudden change in appreciation by close relatives. Morale là tinh thần, cái tinh thần làm việc của người đó. Morale. It's different from the word moral, you know. Moral không có e, there's no e in moral. Moral means đạo đức. Morale, it's tinh thần làm việc. Sự thay đổi đột ngột về sự trân trọng này bởi những người người quen, người thân quen trong gia đình, nó thúc đẩy thêm nữa cái sự tự tin và tinh thần của một người. Boost a person's confidence and morale. Thus it can be said that, vì vậy có thể được nói rằng, the ability to create wealth and gain fame, có thể nói rằng là cái khả năng để tạo ra của cải và có được cái sự nổi tiếng. And the main reason people from all walks of life try their luck by building a business. Có thể được nói rằng cái khả năng tạo ra của cải và có được sự nổi tiếng là những lý do chính con người ta từ mọi nẻo đường cuộc sống thử vận may bằng chuyện xây dựng doanh nghiệp. Try their luck là một cái spoken language nha. Spoken language. Try their luck. So try to write differently. Attempt. Try mean attempt, you know. Try là đọc nghĩa chữ attempt. Thử gì đó. Attempt.
Attempt this career move. Thử cái động thái nghề nghiệp này. Attempt this career move. Ủa, hai cái ý này nó một cái là lý do tại sao người ta làm như vậy. Thứ nhì là nó hỏi là cái điểm bất lợi. Ủa, hai cái này là gì đối nghịch nhau đâu. People ask for, okay, first people ask for the reason why the society is changing. And the second thing that essay title asks you, it's the bad thing about working freelance. Those things are not contradictory points, you know, and not contradictory to each other. So why you say in contrast? Hai cái điểm đó đề bài yêu cầu em nói đâu có đối nghịch nhau đâu mà em ghi in contrast vậy. See? There are certain, có một số cái demerits, có một số cái bất lợi, okay? Và nó có thể đôi khi làm cho người ta nhụt chí. Encourage là làm cho con tim cur mean heart, làm cho con tim nó thổn thức và nó muốn làm điều gì đó, tức là encourage. Cur mean the heart. To encourage mean to make someone have the heart to do something, làm cho ai đó có cái chí, có cái con tim nó để muốn làm điều gì đó. Encourage, khuyến khích. So discourage is the opposite, làm con người ta nhụt chí. To make someone will not have the heart to do that anymore. Nó cái đôi khi làm nhụt chí những cái the frail of the heart to give up this career path. Có thể làm nhụt chí những người mà có con tim dễ vỡ hay là dễ bị lung lay. Yeah, discourage the frail of the heart to give up this career path. Good sense of style, rất tốt. Cái style phong cách rất tốt luôn á. Many startup enterprises have come and gone in the last few years. Nhưng em là hiểu sai cái vụ cái đề này, cho nên rất tiếc. Em viết như vậy là đời 5 chấm thôi. Tuy là cái cách viết hay quá, nhưng em là hiểu sai cái vấn đề của đề bài này, suy ra coi chừng cuối cùng cũng lắm 5 chấm rồi. Thiệt luôn á Dương. You misunderstand a very vital point of this essay. That's why you're writing this way. Even though your writing it sounds really stylish, it sounds really good, but I'm sorry, maximum 5-0. Này đúng kiểu là gì người ta hay nói là gì? Anh rất tốt nhưng em rất tiếc. Yeah, it's like that. You understand what I mean? Rồi nguyên cái đống này em viết rất là nặng về chuyện mở doanh nghiệp luôn á. This whole thing you write heavily about opening a business. This whole thing actually. Dẫn đóng cửa nè, khó để mà gia tăng đầu tư nè, và dẫn đến đóng cửa nè, gì đó nè. Cái khúc này nó lại ổn nè. This whole thing I can help. Yes, but this here, nah.
Lạc. Đây. Cái chỗ này nó thiếu mất dấu chấm, cho nên tôi mới không gạch dưới như vậy để nhìn thấy rõ chữ lạc đề, you know. Anyway, another reason is the discouragement offered by the elder of family. Một lý do khác là cái sự không khuyến khích, sự làm cho nhục chí được đưa ra bởi những người già hơn trong gia đình. I think the word elders is the people who are really old, especially the word elder is used for, you know, the senior, the old people in the village. Cái chữ elders này có nghĩa gì? Những người rất rất là già luôn, hoặc là có nghĩa là những già làng, những người già rất là già trong cái làng. Trong cái ý nghĩa bạn đã nói đến bây giờ là những người lớn tuổi hơn gia đình, thì phải dùng chữ senior. You should use the word senior in this case. Sự quan tâm và lo lắng của cả cha mẹ và những bậc relatives, và những người thân quen, những người họ hàng. Cái dumb này là cái gì vậy? What is dumb here referred to? Dumb này là nhắc tới cái gì vậy? How can I say? Rõ ràng đi. Let's just speak it clearly, okay? What does it mean appreciate their words? Cái chỗ này nghĩa là sao? What does it mean? Kiểu trân trọng. Okay, I'm gonna let it slip, okay? Tôi cho nó qua, okay? Especially after investing the saving into education, nurture of their child, and cái này nó phải nè. Đặc biệt sau khi đầu tư cái tiền để dành vào cái giáo dục và nuôi nấng của đứa trẻ của họ. Saving into education and nurture of their child. Những bậc cha mẹ chắc chắn sẽ mong đợi những đứa con của họ để có được công việc. To secure a job. Let's just say a decent job, okay? Bây giờ mình dùng chữ decent job đi. Công việc đàng hoàng đi. Nó nghe nó thuyết phục hơn. It sounds more convincing if you say secure a decent job in this case. You know? Cái job gì? Freelance cũng là job chứ bộ. Being a freelancer, also you have a job, yes. But here, secure a decent job. It sounds more convincing. Nghe là một công việc ổn định, công việc đàng hoàng, nghe nó có vẻ nó thuyết phục hơn, right? A decent and stable job đi, công việc đàng hoàng và ổn định đi, a decent and stable job. Vì thế, the expectation of parents can play foul. Cái chữ just này nên chỉ dùng cho văn bản luật thôi nha, và thầy nghĩ là không nên dùng cho IELTS. Văn bản luật là chính, và luật rất trịnh trọng luôn á. The word does is mainly used for legal documents, and it's extremely formal. I don't think you should use in IELTS. I think just use the word therefore, okay? Therefore, the expectation of parents can play foul. Play foul là chơi xấu hả? Play foul is informal, không trịnh trọng. Vì thế, cái sự mong đợi của cha mẹ có thể chơi xấu. What do you mean? Ngược lại. Có một cái điều đó là backfire. Nó có thể gây ra những cái điều không mong muốn là backfire. But let's check this word, backfire. Giống như kiểu phản đam á, chơi game gọi là phản đam á. To cause a bad result you don't want.
I think backfire is a good word to use. Thành ngữ cái backfire nó ổn. Tại vì nó không nói là không trình chặt, tức là nó vẫn xài được. They didn't say, the dictionary didn't say that backfire is an informal word or not. So you can use backfire, I think. Okay. Nhưng cẩn thận, cái này nó hỏi về bất lợi câu chuyện mà tự thuê mướn bản thân, thì em phải tập trung một cái chuyện là tôi làm việc tự thuê mướn bản thân nó gây ra cái bất lợi gì. Trong khi đó em lại nói là cái gì? Gia đình không ủng hộ sẽ làm cho con người ta nhục chí, ta muốn chọn nghề này, đặc biệt sau khi đầu tư rất là nhiều vào con của họ. Vì thế cái sự mong chờ của cha mẹ có thể phản tác dụng. Nghe có liên quan đến, có liên quan đến cái yêu cầu đề không? No. Mọi người, come on, everyone. Does it sound right according to what the essay asks you to do? No. No, it doesn't. Lại lạc đề nó rồi, I'm sorry. Lạc đề tập 2, rồi ôi, lạc đề 2 phần này luôn rồi. Viết lại cho tôi. Yeah. You're right. Cái lỗi lạc đề là lỗi nguy hiểm nhất luôn á. Being out of topic is the most dangerous thing you could do in IELTS. The same reason. The same nữa rồi. Lạc đề nốt luôn. Start adventure. Một cái lý do tương tự mà nó khuyến khích một người để bắt đầu một cái chuyện hiểm nguy, thử thách gì đó, cũng có thể là một cái nhân tố rất là mạnh mẽ chống lại nó. Kết thúc lại, capital assets, những tài sản về vốn và gia đình đóng một vai trò rất quan trọng trong chuyện quyết định là trở thành một người chủ doanh nghiệp hay là đảm bảo an toàn cho sự lao động. Liên quan đến bài này luôn. It sounds very good, but it's not related. Sorry. Viết lại để tôi. Yeah. I'm a bit disappointed. Trong cái kỷ nguyên, in the age that the job market is facing more problems than ever, many individuals have been deciding. Tại sao em dùng hiện tại hoàn thành tiếp diễn đây vậy Diệu? Why did you use present perfect continuous here? Nó xảy ra, đã và đang xảy ra. Cái chuyện quyết định á, nó chỉ là tôi quyết định, chứ cái chuyện quyết định nó không có đang quyết định như nào. Tại vì nó là một trong những cái state verb, một động từ trong những động từ chữ trạng thái, you know. It's one of the state verb. You should not say deciding. So I think many people have decided, I think. To be freelancers or open their own business. Cái này không cần phải luôn. You do not need a comma there. Rather than to work in a traditional way, to have a clearer view, để có một cách nhìn nhận rõ ràng hơn.
cái bài luận này cái kiểu mà ghi cái bài luận này sẽ làm gì đó thì thực sự thầy không nghĩ cái câu này nó được khuyến khích lắm đâu. I don't think writing this essay will do something. It's encouraged much in IELTS, I think. Yes. Wait, trong tình huống nào con người ta sẽ làm điều đó? Nó khác với lại lý do tại sao lại có điều này. Khác nha. In which situation people will do that is different from like why leads to that trend. Why mà this is the case. Why the society changing? Tại sao xã hội thay đổi? Tại sao lại có trường hợp như thế này? Nó sẽ khác biệt với lại là cái gì? Khác biệt với lại trong tình huống nào con người ta sẽ làm điều đó? Nó khác nhau nha. Careful. Tình huống là một phần của lý do thôi. I don't think so. But we will see. We will see, okay? Để xem nào. From the subjective perspective, từ một cách nhìn nhận chủ quan phiến diện. People who love to travel and want flexibility in their work life. Want thì thay bằng chữ desire đi. Mong muốn đi. Long for được rồi. Sorry? Long. Long for là mong mỏi, giống như kiểu mà vợ chờ chồng, chồng chờ vợ đó. It's like that. Okay. Long for is like I don't think. Maybe desire. I think long for can be used as well, I think. Maybe. But long for means like something you have been really want to do, really want to have, really want to meet someone after a long time. It's like long for. That's why the word long, you know? Yeah. You know? And workplace, okay. Có xu hướng là trở nên self-employed. An obvious evidence is that most content creator and travel bloggers are freelancers. True. Một cái fact is a fact. More and more people, số nhiều nè. This is a plural. Have no option but to be workers for themselves. I think, but to be working for themselves is a better word, a way to say. To be working for themselves, đúng nha. Worker for themselves nó kỳ lắm. Worker for themselves, nah, working for themselves. They're working for themselves. For example, Vietnam has been witnessing. Chứng kiến hay là đang chứng kiến? Cái nào đúng? Which one is right? Witness, witnessing. Tôi chứng kiến, tôi thấy. Nó chỉ là một hành động thôi chứ nó không mang tính tiếp diễn nha. I think witness is also one of those state verb, I think. So I think just witness. Thường á, mọi người ơi, thường á thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn á, nó ít xài hơn nhiều so với hiện tại hoàn thành bình thường nha. Yeah. Normally people use present perfect simple much more than the continuous form. Nó đi cùng với nhau luôn. It's together. The COVID-19 pandemic.
Nó có bị lặp lại cho pandemic ở trên không? No, I think it's fine. You can repeat sometimes, it's fine, as long as you don't repeat too many times. Có thể lặp lại 1-2 lần, fine, ổn. Miễn sao đừng lặp lại quá nhiều được rồi. Cái chỗ này nó không ăn nhập gì lắm cho với lại cái lý do tại sao mọi thứ là như vậy. Tại vì cái đề bài em nhìn kỹ cho đi. Nó nói về một cái điều gì đó mà nhiều người chọn để self-employed thay vì làm việc công ty và tổ chức, nó là một cái sự thay đổi theo xã hội. Thì là cái chỗ này thực sự em nói là những người thích travel và design flexibility, nó chỉ là những người đó thôi. Nó không có giải thích là tại sao xã hội lại có sự thay đổi này. Nó chỉ là một số người thì họ thích vậy thôi, nhưng mà nó không giải thích được tại sao xã hội lại thay đổi vậy. Em hiểu không? You understand you? Yeah. Here, you're mentioning a group of people who love to travel and design flexibility, but it doesn't explain why the society is changing like that. It doesn't explain why. Yeah. So this one, it's a bit weak. Cái phần này nó hơi bị kém hơn này. Cái này nó giải thích rất là rõ ràng luôn tại sao mọi thứ đã thay đổi. This one explains very well why the society is changing, so it's good. Phần này là tốt nè. Các bạn đọc phần tiếp theo đi, thầy xuống lấy đồ đấy. I'm gonna go down and take my stuff, okay? You read it, please. Now, in most cases, people switching self-employment can consider providing employment show. I think he got 3 aspects. Rất tốt, em ghi kiểu này rất là ok đúng không? That's why it looks good. It looks good the way you write it, yeah. Trời ơi, mới đầu mới vô mấy con mèo là xăm xôi liền. Lát hồi là xé tùm lum nè. Oh my god, my cats are always very naughty. They want to break things down as always. Constant mental breakdown. Nói thiệt nha. Làm việc những người drama nhiều trong công sở. Còn mental breakdown dã man nữa. You work with the wrong people, it can even cause a worse mental breakdown. Yes. I prefer to be lonely and isolated, yeah. Besides, a financial foundation may not be stable with fluctuation of the workload. Sự lên xuống của cái lượng công việc, which depends on their abilities of seeking and negotiating with customers. Good. Furthermore, the daily work schedule can be messed up bằng nói, spoken language. Yes, I think so. You think so? So how can you change it? If I know, I would change. I thought you would say, if I know, I die. Em biết cái gì? Well, I'm just joking. Okay, daily work schedule can be có thể không đoán được trước, can be unpredictable. Okay, can be quite unpredictable, có thể tương đối là không predict nổi. Đúng rồi đó. Tự nhiên đột ngột đang rảnh, tự nhiên bum cái học sinh kéo đến, thầy cho anh dạy bù em này đi, em sắp sửa thi rồi xong. It can be quite unpredictable, yep, since they have to follow customers' time. Mà điều này, thực sự cái điều này thì nghĩ là nên dấu phẩy thôi. I think we need a comma only. But also, Burnout nói chung thôi, lead to burnout in general.
Lead to burnout in general. Burnout nói chung là cái sự mà chịu hết nổi, bị giống như là không thể làm việc được nổi. Burnout đến như là cháy khét luôn. Dương coi kỹ cái cách của các bạn làm nha. Tại sao thầy lại chấp nhận cái bài các bạn hơn là như vậy? Tại vì các bạn làm rất là đúng yêu cầu đề luôn. Dương, careful. Look at the writing of the other people. You will see what you did wrong, okay? Why did I accept them more? Because they did exactly what the essay title want them to do. Then cái loại hình làm việc này nghe có vẻ tempting. Tempting outside. Oops. Can seem tempting on first glance. On the first glance. At first glance, right? At first glance. Liếc nhìn lần đầu tiên thì cái loại hình làm việc này nghe có vẻ hấp dẫn đấy. This form of working seems tempting at first glance. However, it's not easy for people who are not ready for the switching. Không dễ dàng với người mà không sẵn sàng cho cái sự chuyển đổi này. Need to prepare very well for their abilities and soft skills. Okay, good. Ổn. Khá ổn đấy. Đương nhiên là bài các bạn mỗi người đều có những cái vấn đề của riêng mình rất là nhiều, nhưng mà ok. Phần đông các bạn hiểu được. Ok. Và các bạn có cải thiện tốt. How long did it take you to do this one, class? 2 hours. 2 hours, right? Okay. Who else? 1 hour. Okay. Good. 1 hour is better. Anyone else? Còn ai nữa không mọi người? Mấy bạn làm bài này bao nhiêu lâu? Okay, anyway, I think it's good enough. You are improving. Các bạn đang cải thiện khá là tốt. Okay, I think so. Okay, let's end it here. Tomorrow we do speaking, okay? Mai 3 giờ học 5 giờ, xong rồi thầy đi cái party. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.